Lần đầu tiên Sunny được lên sân khấu tại Nhật. À, hôm nay đi xem Hello Kitty vào đúng ngày sinh nhật của Sunny. Sunny đã Sunny mặc áo phía sau có con lợn Peppa. Đấy, hôm nay Sunny được lên sân khấu cùng với lại là các bạn ở Nhật. Đấy, tí nữa có chương trình diễn ra. Yo. Đấy, bây giờ mọi người đang xếp hàng để chuẩn bị xem chương trình diễn ra tại Hello Kitty. Yo, Hello Kitty. Sunny đấy.